Kính thưa hai giáo sư và kính thưa các anh chị đồng nghiệp, sau đây thì em xin trình trường hợp lâm sàng là Mooren. Bệnh nhân nữ 77 tuổi nhập viện ngày 2 tháng 6 năm 2016. Lý do nhập viện là hai mắt đỏ và nhìn mờ. Bệnh sử là 4 tháng trước nhập viện thì mắt bên phải đỏ, nhìn mờ và bệnh nhân có đau ở mức độ trung bình. Thì sau đó bệnh nhân có khám và điều trị ở địa phương không rõ. Sau đó thì tình trạng đỏ và đau giảm sau một tuần. Tuy nhiên thì cái tình trạng đỏ mắt vẫn tái phát nhiều lần. Và một tháng trước nhập viện thì cả hai mắt đều đỏ và ngứa, nhìn mờ. Bệnh nhân đến khám ở bệnh viện mắt thì được chẩn đoán là hai mắt là viêm loét giác mạc vùng rìa trên bệnh nhân cataract đục thủy tinh thể và được điều trị là nhỏ, azot, inoculia và BVMắt gel. Các triệu chứng có giảm nhưng không hết. Tiền căn thì bệnh nhân có tăng huyết áp nhưng không điều trị. Về thăm khám, thị lực mắt phải là đến ngón tay 3 mét, mắt trái là 3/10, nhãn áp đo bằng diode ở mắt phải là 7.1 mm thủy ngân và mắt trái là 17.3 mm thủy ngân. Bệnh nhân có tình trạng rối loạn BVMắt ở cả hai mắt. Về kết mạc thì có mắt phải có tình trạng hưng huyết và tương mạch tăng 360 độ. Giác mạc thì có tình trạng giãn giác mạc nhiều ở cực trên, có tình trạng phù mô lan tỏa và loét giác mạc vùng rìa, sát rìa 360 độ. Không có vùng mà giác mạc lành giữa rìa và ổ loét. Loét sâu là 2/3 đến 3/4 chiều dài giác mạc. Ở mắt bên trái thì kết mạc có tình trạng cương tụ nhẹ nhưng mà không tương mạch, và giác mạc thì có tình trạng phù giác mạc xung quanh của ổ loét và loét rìa, sát rìa 180 độ từ vị trí 3 giờ đến 9 giờ dưới. Loét sâu 1/3 đến 1/2 chiều dài giác mạc. Ngoài ra bệnh nhân có tình trạng đục thủy tinh thể ở cả hai mắt. Đây là hình ảnh của bệnh nhân mắt bên phải loét 360 độ và tình trạng mỏng, rất là mỏng, vùng chu vi giác mạc, nhất là cực trên. Ở đây là hình ảnh của mắt bên trái thì bệnh nhân có một cái loét sát rìa 180 độ từ 3 giờ đến 9 giờ và phần trên thì bình thường. Hình ảnh BVM chiều dài trung tâm giác mạc ở mắt phải là 0.88 mm do bệnh nhân có tình trạng phù giác mạc và độ sâu tiền phòng thì bình thường. Đây là hình ảnh BSNT của mắt phải bệnh nhân thì bệnh nhân khuyết toàn bộ biểu mô và loét toàn bộ 360 độ ở mắt phải và đo được cái vùng giác mạc mỏng nhất là 153 mm. Chẩn đoán ở cả hai mắt là có tình trạng viêm loét giác mạc vùng rìa và nghi ngờ nhiều là do loét Mooren trên bệnh nhân đục thủy tinh thể. Và đối với cái tình trạng loét tiến triển nhanh trên một bệnh nhân lớn tuổi ở cả hai mắt thì đề nghị các vi lăng miễn dịch. Và kết quả thì có PS tăng và tất cả các xét nghiệm miễn dịch còn lại thì bình thường. Tóm tắt lại, bệnh nhân nữ 77 tuổi, bệnh sử là 4 tháng trước, mắt phải đỏ, nhìn mờ và đau. Mắt 1 tháng trước thì cả hai mắt đều đỏ và nhìn mờ. Thị lực mắt phải là đến ngón tay 3 mét, mắt trái là 3/10. Nhãn áp mắt phải là 7.1 mm thủy ngân và mắt trái là 17.3 mm thủy ngân và bệnh nhân có đang sử dụng timolol. Về mắt phải thì có tình trạng tương mạch nông, giãn thương giác mạc và loét rìa giác mạc 360 độ và đục thủy tinh thể. Ở mắt trái thì có tình trạng loét sát rìa 180 độ và tình trạng đục thủy tinh thể. Chủ đề cuối cùng là cả hai mắt là loét Mooren tiến triển trên bệnh nhân đục thủy tinh thể. Và các câu hỏi em xin hỏi hai giáo sư đó là: thứ nhất là kinh nghiệm điều trị cho bệnh nhân lớn tuổi và bệnh tiến triển nhanh thì như thế nào? Thứ hai là nếu dùng ức chế miễn dịch thì loại nào được lựa chọn đầu tiên, và vì sao loại nào tiếp theo nếu như là cái loại thứ nhất không đáp ứng, và cái cách theo dõi và liều như thế nào? Và cái thứ ba là nếu thủng giác mạc thì chúng ta sẽ làm gì tiếp theo? Nếu như là mình lựa chọn ghép giác mạc thì ghép với phương pháp nào, kỹ thuật ra sao? Và cái thứ tư là một tình trạng loét Mooren hai mắt đang tiến triển, đã cắt huyết mạc và sử dụng corticoid nhưng không đáp ứng thì mình sẽ làm gì tiếp theo? Câu thứ năm là nếu
tình trạng loét Mooren xảy ra ở nhi thì chúng ta sẽ điều trị cái miễn dịch như thế nào? Và cuối cùng là trên bệnh nhân này thì có cái tình trạng đục thủy tinh thể thì chúng ta sẽ điều trị như thế nào? Em xin hết ạ. She's a Mooren ulcer. There's a kind of a typical Mooren ulcer, and some of the Mooren ulcer is more towards the peri and marginal degeneration. There's a kind of combination with the Mooren ulcer and the peri marginal degeneration. According to John Bosch at Johns Hopkins University, there's not much of a difference in pathological factor. Probably the granulin C is kind of autoantigen to the protein. But anyway, so she is well managed, probably by immunosuppressives or so. When I see that if she has a kind of ulceration now, there's an thinning of the peripheral cornea, but not any ulceration in the peripheral area. If they have a kind of active form, I probably use the immunosuppressive cyclosporine 1 milligrams per kilograms per day, or 1 to 2 milligrams per kilograms per day, starting from 100 or 150 milligrams of the immunosuppressive. And then every probably 1 month, I think tapering. And also the cyclosporine is not effective until about a week or so. So initial treatment, we have to use the steroid as well. The steroid minimizes inflammation, and during that time, cyclosporine is gradually become effective, and then that could manage the ulceration area. And then probably the 3 months period or so, I think I will finish with a taper to 25 milligrams per day or 50 milligrams per kilogram per day, something depending on the body weight of the patient. So that's my one question. And then if please. Dạ, các bạn về cái vấn đề điều trị thì nó làm đầu tiên là chẩn đoán bệnh nhân này thì bệnh nhân này chắc chắn là đây là trường hợp loét Mooren. Và về cái hiện nay khi mà khám thì nói là cái tình trạng viêm cô bệnh nhân thật sự ra là đang trong giai đoạn ổn định rồi. Còn các giai đoạn nếu như mà loét mà hoạt tính đang diễn ra thì lúc đó chúng ta sẽ phải điều trị. Tại vì cô này cái này cô điều trị cái miễn dịch cho nên là ổn định. Còn nếu mà loét hoạt tính thì khi đó là chúng ta sẽ điều trị kháng viêm, giảm kháng viêm và ức chế miễn dịch. Thì này nó đối với ức chế miễn dịch thì mình dùng điều trị cyclosporine liều là 1 đến 2 mg thạch ký mỗi ngày. Tổng liều có thể là 100 đến 150 mg một ngày. Và chúng ta sẽ thông thường cyclosporine thì nó có bắt đầu có tác dụng rất là chậm, tức là sau khi dùng thuốc 1 tuần thì bắt đầu có tác dụng. Cho nên là khi đó chúng ta phải kết hợp thêm với là steroid và chúng ta sẽ giảm liều từ từ. Thì nó thông thường đó là dùng cái liều can thiệp trong vòng đến cái thời gian là khoảng 1 tháng, sau đó mà mình giảm liều dần và tổng thời gian giảm liều là 3 tháng. Tổng thời gian giảm liều là 3 tháng. If the congenital excision is not working, and also the systemic medical treatment is not so working at that time, we perform the so-called keratoplasty. So that is after the use of the donor cornea for the cornea transplantation, using some of the remnant as a ring of the peripheral cornea, making a slice of the lateral tissue. It's a kind of ventricle, and put that ventricle to the sclera, not to the cornea, and try to inhibit the invasion of the inflated congenital tissues or the fibroblasts to the ulcerated area. It's kind of mechanical barrier we set up, and then put the soft contact lens for long-term use, like 3 months or 6 months. And then during that time, ulceration is gradually goes away. And if
if that is perforated, we use a kind of tectonic. That is not the penetrating. Tectonic lamellar graft to that area. Even though there is some kind of perforated area, we tend to use the tectonic lamellar graft. And then anterior synechial, that is okay, so that we don't try not to touch the anterior synechial. And with the, I think, again, keratoplasty plastic. I think it's quite useful. I published that paper in 1991, but not many people mentioned about it. Dạ, như vậy thì về cái vấn đề tiếp theo về việc điều trị á, là ở cái cô nếu mà bệnh nhân mà đã được điều trị nội khoa tối đa, bệnh nhân đã được cắt kết mạc rồi, nhưng mà cái tình trạng viêm nó vẫn không có đáp ứng thì lúc đó mình sẽ phẫu thuật cho bệnh nhân. Vì phương pháp phẫu thuật đó thì nói là sẽ ghép mạc rìa, và có nghĩa là khi mà một cái người giống như cái mẫu ghép mạc của cái người trong mình đã khoan đi cái chính giữa rồi, thì nó sẽ còn để mình xài ghép cái người khác rồi thì mình sẽ sử dụng lại cái rìa đó, và mình sẽ cắt những cái thành đất đất vậy đó, mình cắt những cái vùng rìa như vậy, và sau đó mình lạng cho cái tiếng đất nó thành một cái mỏng lại, và mình ghép lên trên cái củng mạc, và như vậy là mình cắt cái rìa của cái ghép mạc người cho mình ghép lên trên cái củng mạc, thì khi đó nó sẽ là một cái rào chắn về mặt vật lý để mà nó làm giảm cái tình trạng viêm tiến từ bên ngoài vào trong ghép mạc. Vậy đó là cái cách thứ nhất. Cách thứ hai đó là trong cái trường hợp mà cái ghép mạc bị phỏng rồi thì sẽ ghép các con nít, là mình ghép ghép mạc vá, và mình cũng là cắt cái ghép mạc của người cho tùy theo cái kích thước của lỗ thủng, và mình sẽ lạng thành ra một cái lớp mỏng và mình áp lên trên nó, mình ghép lại. Trong cái trường hợp mà nếu mà có dính bóng trước ở cái bệnh nhân này, thường sẽ có dính bóng trước, dính bóng lên cái mặt sau của ghép mạc, thì thông thường như thầy nói là mình sẽ không xử trí gì hết, mình cứ để như vậy thôi. Dạ, và ở cái bệnh nhân này thì mình sẽ cho bệnh nhân khâu sau khi mà mình ghép rồi thì sẽ mang cái công tắc len mềm đeo trong vòng khoảng thời gian là 3 đến 6 tháng. So I think for Mooren's ulcer, the management is medical. Initially, you have to control immunosuppression and maintain, otherwise you keep recurring. So that's important. But in this case, this eye has a high chance of perforating, so you also have to do surgery. So I think you first control medically and have to plan for a tectonic surgery here to preserve the eye, otherwise it will perforate superiorly. Dạ, như vậy thì ở cái cô bệnh nhân này thì hiện nay cái tình trạng mà đối với điều trị loét Mooren thì cái điều trị tầm tay mà là điều trị nội khoa bằng thuốc trước, và khi mà điều trị nội khoa bằng thuốc thì mình cũng phải nhìn tiên lượng tiếp coi là tình trạng như thế nào. Ví dụ như cô này thì hiện nay có cái nguy cơ bị phỏng rất là cao, cho nên là mình phải nghĩ đến cái chuyện là ghép cho cô này. In this case, she has quite severe peripheral ectasia, especially superiorly. So you almost have bare decimates. Well, we have decimates membrane and then epithelium. So if you look at it, the eye is protruding out. So you have to perform tectonic surgery to thicken the cornea, but also compress back the eye. Otherwise, she still won't see well. Dạ, ở cô bệnh nhân này khi khám các chị nhìn cái hình sẽ thấy là có cái tình trạng giãn phình cái ghép mạc và trung yên, đặc biệt ở cái vùng trung yên trên đó, thì cái vùng ghép mạc đó thật ra chỉ còn có mạc HCM với lại cái mạc biểu mô thôi, cho nên là cái nguy cơ bị thủng rất là cao. Và mình thấy là khi mà cái giãn phình đó thì nó đẩy cái ghép mạc vô lên rất là nhiều, cho nên ở bệnh nhân này ghép tectonic nó có hai tác dụng. Một là nó làm gia cố cái bề dày của ghép mạc, và thứ hai nữa là nó là tạo ra một cái lực cơ học để đẩy ép cái ghép mạc xuống trở lại cái lỗ mình, đẩy cái phía trước nữa. And in fact, you would call her eye almost like a contact lens cornea. That's how they describe end-stage Mooren's, because it's melting all the way around. Maybe only at the nasal pterygium, maybe 300 degrees she's melted, but only at the nasal pterygium there's no melting. So a C-shaped melt. Yeah. Dạ, nhưng ở đây thì người ta nói là cái loét Mooren ở giai đoạn cuối thì cái ghép mạc của mình sẽ có cái công tắc len, người ta kêu là cái công tắc len ghép mạc. Dạ, thì cái cô này chúng ta thấy là cái vùng rìa nó bọt hết gần như 360 độ, và chỉ có cái đầu mỏng đó là cái chỗ đó, cái ghép mạc chưa bị dính. And we described, we published a series of what we call C-shaped compressive lamellar keratoplasty, or what we call banana-shaped graft. Yeah, all around like a C. And we use this for
Mooren's ulcer, for Terrien's degeneration, also for pellucid marginal degeneration also. Như vậy thì ở đây chúng ta thấy là cái việc loét dạng này nó có cái dạng hình chữ C, thì đây là một cái dạng là các sang hương mà mình gặp ở trong cái loét Mooren á, thì ở trong thầy nói là ở cái quyền của thầy thì có làm cái nghiên cứu hoặc là ca là ghép cái dạng chữ C như thế này, tức là ghép những cái ghép mạc phiến hoặc là chữ C ghép tách lên trên đó để điều trị những bệnh lý mà có cái tình trạng mỏng nhất mạc đường rìa, thì không chỉ là đối với Mooren mà còn dành cho cái TVN, thoái hóa rìa TVN và cái pellucid marginal, cái dạng thoái hóa pellucid ngay một rìa. And like Professor Kinoshita will use the cornea ring, the limbus area, all right? But the diameter of the graft is smaller than the defect. So when we stitch, we compress it back. I'll show that this afternoon in a video. Dạ, thầy nói là giống như còn cái phương pháp của thầy là Kinoshita là làm cái miếng ghép phiến cái dạng hình donut, thì khi đó mình ghép thì cái đường kính của cái mảnh ghép thì nó sẽ nhỏ hơn cái đường kính của cái chỗ mà nó bị mỏng, thì nó để mà mục đích là để đẩy cái sang hương ra phía sau. Thầy nói là chiều nay thầy sẽ có trình bày về cái phần đó. And in our series, we remove all the limboepithelium. And the problem is that we can solve it for a few months, but the Moorens can come back again and melt. So maybe I think Professor Kinoshita is right. I think he uses keratoepitheloplasty, where he leaves the limbus, the limboepithelium, as a barrier. So if I had to do this case, I would do a C-shaped compressive graft, but I would not remove the donor limbus. So it's almost like your keratoepitheloplasty. And I think maybe from his data, because his cases, I read your paper, is that very few recurrence, where ours have more recurrence. So if you leave the limbus behind, I think he's right, it acts as a barrier for Moorens to prevent further remelting. Có một cái điều thú vị là tại vì trong cái nghiên cứu của thầy Lauren và thầy Kinoshita nó khác nhau. Trong nghiên cứu thầy Lauren đó là khi mà ta ghép thì người ta sẽ cạo cái mũi mô vùng rìa, còn cái nghiên cứu của thầy Kinoshita thì là không, mà để nguyên cái mũi mô vùng rìa. Thì khi hai cái nghiên cứu cho thấy là cái tỷ lệ tái phát nó ở bên của khi mà mình để lại cái mũi mô vùng rìa, tỷ lệ tái phát nó thấp hơn, thì có thể là bởi vì khi đó cái tế bào vùng rìa nó sẽ giống như là một cái hàng rào chắn để nó tránh cho cái tình trạng nó xảy ra. And in this case, for the cataract surgery, once you've done that, you can perform cataract surgery, but I would prefer to perform sclerotunnel. Yeah, don't touch the cornea again because you can get melting in the wound. You can do sclerotunnel fail. Như trong cái trường hợp này về bệnh nhân bị đục thủy tinh thể mà mình điều trị thì là mình sẽ điều trị sau khi đã phẫu thuật ghép cái giác mạc vùng rìa, và cái phẫu thuật mình làm thì mình sẽ tạo mình là phaco nhưng mà tạo được một mạc chứ mình không có đụng vô cái giác mạc. The danger with this eye is that you may get, when you do the large C-shaped graft, right, you do a contour section, there's a lot of bleeding. You must not diatomize too much because you don't want to create limbo deficiency. So let the bleeding stop. Don't use a lot of bipolar diatomy. That way, usually there will still be some limbo stem cells in the peripheral cornea or the peripheral conjunctiva. Một cái điều lưu ý là khi mà chúng ta ghép ở cái vùng rìa như thế này thì sẽ chảy máu rất là nhiều, nhưng mà khi mà chảy máu nhiều thì mình cứ để yên thời gian cho máu nó ngừng chảy thôi, chứ chúng ta tránh đừng có cầm đốt cầm máu, thì khi đốt cầm máu thì chúng ta sẽ làm nặng thêm cái tình trạng xương của ở vùng rìa. So I think for the residents, when you see the peripheral corneal ulcer, you have to differentiate into two different diseases. One is collagen-related diseases. That is, the ulceration occurred because of the microvascularitis in the limbo region. The other is a true Mooren's ulcer. Mooren's ulcer probably that is related to the autoantigen that is released from the cornea itself. So, and then collagen disease, they are so easy to get perforated. Mooren's ulcer, of course, they had a chance to perforate, but at that time, that is probably due to the blunt trauma, not disease itself. So I think I have to say, patient, you have to be very careful about having some kind of blunt trauma or scratching your eye. Otherwise, I think there are
less chance to get into Mooren also. And for the cataract surgery, in our case, usually in these cases, so Lotan is a very good at the skillful surgeon for the peripheral graphing. But for us, probably we try not to touch to the peripheral cornea using the scleral tunnel. And then if you are the bimanual cataract surgery surgeon, I think I tend to make some of the incision rather than a peripheral area. I think it's very close to the center because the center still has the corneal thickness. So and then control the bimanually. And also about 1 week before the surgery, we start using the cyclosporine systemic treatment, like 1 milligram per kilogram, for about 1 month or so, because that could manage the immunological event during the surgery, because the surgical wound itself is an inducer for the onset of the Mooren ulcer. So I think that kind of things. Thì đối với lại các bác sĩ trẻ, tôi có một lời khuyên đó, khi chúng ta khám bệnh nhân và chúng ta thấy có tình trạng mà họ có một viền như thế này á, thì là có thể là hai cái trường hợp xảy ra. Thứ nhất á, là cái bệnh lý Mooren thật, thì bệnh lý Mooren thật cái cơ chế là nó do cái tự viêm do tự bệnh kháng thể, bệnh lý tự miễn. Còn cái bệnh lý thứ hai á, là cái bệnh lý mà do bệnh lý collagen, khi đó nó sẽ có cái mỏng cái giác mạc là do cái tình trạng viêm vi mạch ở vùng rìa, thì nó làm mỏng giác mạc. Như vậy hai bệnh lý nó hoàn toàn khác nhau, cái tiên lượng hai bệnh lý nó khác nhau. Đối với lại Mooren thì cái khả năng nếu như mà nó có thủng giác mạc thì thủng để do chấn thương được chặt, chấn thương được chặt tù, hoặc là ví dụ như dụi nó có cái lực cơ học tác động lên. Còn trong cái trường hợp mà cái bệnh lý mà do collagen là cái mỏng vùng rìa, bản thân cái bệnh đó là nó cũng có thể gây ra thủng để do cái cơ chế vi mạch, cho nên cái tiên lượng hai cái bệnh đó khác nhau. Về cái vấn đề mà điều trị của thân thể ở như này thì tôi đồng ý với ý kiến đó là chúng ta sẽ làm phaco nhưng mà với cái đường thẳng cổ này, và khi mà làm phaco sẽ làm phaco hai tay, và ở bệnh nhân này cái cuộc phẫu thuật của bản thân nó sẽ gây ra cái phản ứng viêm, cho nên để tránh cái tình trạng viêm nó nặng hơn thì phải nói là có dùng cái cyclosporine uống với liều 1 mg per kg bắt đầu từ 1 tuần trước khi phẫu thuật và kéo dài trong 1 tháng. Rồi xong ca này thầy nói chỗ tay, nói con ca này bởi vì chọn ca này tiếp theo thầy là expert về Mooren research. You are more expert. So that's why I choose this case. Các bạn có hỏi cái gì không các bạn? This one is in the case of the Mooren ulcer is active. This ulceration is easy to put the crown and it's perforated easily to put the epithelium. But sometimes in this case when the epithelium is covered the thin wall and sometimes it's perforated because like you say blood flow. In that case the epithelium is covered the thin wall. So when we do the manual keratoplasty too, we have to peel the epithelium. Yes. In this case, we really have to remove it. But it's great teamwork by the alcohol treatment. And because we're just afraid that we make the perforated holes larger when we try to peel it. So when you have a perforation, right, usually it's sealed with iris or it's leaking slowly, right? Yeah, so if it's leaking in your chamber is very shallow, then maybe you glue first, a fibrin glue or histoacryl. Then you should remove all the epithelium. Because even if you glue on top of epithelium, the glue will not take. You do your lamellar patch on top of epithelium, the graft will not take. So I always like to use, in this case, this lady hasn't perforated. I would use alcohol first. Because if you scrape this, you will perforate. Because the epithelium is very adherent to desiccates. So it's safer to use alcohol first. Then you just wipe off the epithelium. If you have a perforation there and it's sealed, don't touch that area yet. Remove the epithelium everywhere first. Then you remove there at the last perforation. Then you may leak, but then you put the patch graft, it's okay. And the second question is,
xin lỗi, giờ thì hỏi 3 câu xong thì tôi sẽ dịch luôn 3 câu. Second is that when you put the lenticule on the sclera to prevent the conjunctivitis, and then and after that you put the contact lens. You know that with the bandage contact lens, the diameter is around 12 to 14. It can cover the lenticule. So do you have to use the larger contact lens? Well, I think the concept of the use of the contact lens, that is when the body itself tends to attack the ulcerated area, at that time, either that these effector cells come from the corneal stroma or the conjunctiva or the tear. So the contact lens which we are aiming to use is try to inhibit the root of the tear. So therefore, it really doesn't matter whether or not cover the whole area of the lenticule. So therefore, we use just regular soft contact lens and try to use low water content, not high water content, because that doesn't have to become that dirty. So there's not much of the more. Yeah, less deposit. Sometimes the poor patient can afford to use it. So we usually use methotrexate as we actually do not have any experience in the extensive use of the methotrexate. So we always use these cephalosporins. So therefore, I couldn't answer your question. Yeah. We usually refer these cases work with a rheumatologist, a immunologist, and we do use methotrexate. Alright. The other alternative is cyclophosphamide as well. So these are much cheaper, right? But they do have side effects. Actually, we find that cyclosporin is not so effective, and therefore, for long term, we have problems with kidney, cyclosporin. So we have begun using microphenolate alternative, MMF, but that's also expensive. Có 3 câu cho thầy. Cái thứ nhất là vì ví dụ như trong cái trường hợp cái loét Mooren nó đang hoạt tính đó, tức là khi nó đang loét á, thì bệnh nhân thủng thì mình ghép thì không đơn giản. Trong trường hợp cái bệnh nhân là ví dụ như bệnh nhân đang kia đã có cái biểu mô đã phủ lên cái vùng giác mạc hỏng ngay rìa rồi, thì trong trường hợp ví dụ như bệnh nhân dụi mắt nó thủng hoặc bệnh nhân bị cái chấn thương dập chẳng hạn nó thủng, thì lúc đó là cái biểu mô nó lành rồi, thì khi đó mình xử trí như thế nào? Thì tôi sợ thường mình biết là khi mình ghép lên trên cái biểu mô là cái miếng ghép nó không có sống được, nhưng mà nếu mình cố gắng mà mình lột á thì mình sẽ làm cho cái ổ thủng nó quá ra. Thì như thế nào? Thì thầy nói là cái thứ nhất, ví dụ như đối với những cái bệnh nhân này, tức là bệnh nhân chưa thủng nhưng mà nó rất là mỏng như thế này và nó đã có cái giãn dịch ra rồi á, thì để mà khi đó trong những trường hợp này cái biểu mô nó dính rất là chắc xuống cái BSNT, nó có mạch máu nữa, cho nên nếu mà mình lột không khéo mình sẽ làm cho nó thủng luôn. Cho nên thường á thì thầy nói là mình sẽ dùng alcohol, mình áp alcohol lên, rồi sau đó mình áp alcohol lên thì nó sẽ biểu mô nó sẽ bong ra, mình sẽ bong ra. Còn cái thứ hai, trong trường hợp mà thủng mà có biểu mô như vậy á, thì cái thứ nhất là mình sẽ lột ở những cái nơi không phải cái chỗ thủng trước, mình sẽ là chừa cái chỗ thủng, mình sẽ lột cuối cùng. Cái thứ hai nữa, nếu như mà tiền phòng sạc hay gì đó mình khó làm á, thì mình có thể mình dùng cái keo sinh học tu á, mình dán vào cái lỗ thủng đó trước, rồi sau đó mình mới can thiệp mình ghép mạc. Rồi cái câu thứ hai á, là thầy nói rằng là mình khi thầy mình thêm dùng một cái mảnh giác mạc ở người mình như để mình ghép vào cái tủng mạc rìa để mình ngăn cái kết mạc nó bò vô, để nó gây giống như là một cái phẫu thuật mà cắt cái mạc rìa mà không như nãy thầy nói là mình ghép để mình giống như là một cái màng cơ học để mà ngăn cái kết mạc nó bò vô, thì thầy nói mình sẽ dùng cái contact lens. Thì tôi hỏi một cái câu là khi mình dùng như vậy thì cái cuộc rìa nó sẽ rất là rộng, với contact lens bình thường của mình nó chỉ 12-14 ly thôi, nó không thể nào phủ được hết cái lenticule nó được. Thì nói như thế thì dùng thế nào? Thì thầy nói là cái contact lens á, dùng trong cái trường hợp này không phải là để cho mình cần phải phủ hết cái cuộc rìa, mà vì cái yếu tố mà viêm ở trong cái Mooren nó tái phát nó đi từ 3 vùng. Thứ nhất là từ kết mạc vô, các cái viêm. Thứ hai là nó từ nước mắt, có thể là từ nhu mô.
mạc luôn. Như một cái giác mạc, cho nên ở đây khi mình dùng cái kính áp tròng á, mình dùng á thì là mình sẽ ngăn cản những cái yếu tố viêm từ nước mắt nó đi vào để làm cho cái loét nó nặng thêm. Và thường đó là mình dùng cái loại mà nó có cái nồng độ nước thấp á, tức là nó có sẽ cái áp tròng nó có thì cái nồng độ nước thấp á, thì cái debris á, cái bám dính trên cái contact lens nó sẽ ít hơn so với cái loại lens mà nó có cái nồng độ nước cao. Và cái câu thứ ba đó là cyclosporine, thì chị thầy nói ví dụ như trường hợp dùng đầu tay, nhưng mà thực tế Việt Nam là tôi đã từng có một số bệnh nhân thuốc rất là mắc, có những bệnh nhân họ từ chối hoàn toàn, họ có khả năng để mà sử dụng cái cyclosporine. Thì thầy Kinoshita nói thì tôi hỏi cái kinh nghiệm sử dụng cái nitrosate thay bằng thế nào, thì thầy Kinoshita nói bây giờ họ xài cyclosporine không, thầy muốn kinh nghiệm. Nhưng mà thầy Donatan thì nó có bên Singapore thì sẽ có sử dụng cái nitrosate, nó rẻ hơn nhiều so với, nhưng mà thường tức là bên Singapore thì bác sĩ mắt sẽ chuyển cho bác sĩ về nội tiết hoặc rheumatologist từ chuyên khớp á, để mà điều trị cái thức miễn dịch. Thì nếu như mà không có, thì theo bản thân thầy thì thầy thấy cái cyclosporine nó cũng không có hiệu quả lắm. Số trường hợp có thể xài methotrexate thì nó lại độc, thì có một cái thì có thể chuyển sang MMF là nicotinamide á, mofetin thì MMF thì cái loại đó là yếu tố mình không đắt. Ok. It's about the children. Mình chuyển qua cái thuốc. Just one quick thing. In children, it's so rare to see the Mooren cells in children. If you see the Mooren cells in children, you have to check the parasite in a GI tract. So because there's some kind of the cross antigen, I think a parasite, and the cornea itself, especially cardiac you see, that is a crosstalk. So I think first you have to eliminate the presence or the absence of the parasite in children. Một cái câu hỏi, cái câu trả lời về cái vấn đề mà loét Mooren ở trẻ em á, thì nó thường cái loét Mooren rất là ít gặp ở trẻ em, mà nếu mà có gặp thì chúng ta phải kiểm tra coi là bệnh nhân có bị cái bệnh lý ký sinh trùng ở đường tiêu hóa hay không, bởi vì trong cái trường hợp đó thì nó có cái kháng thể chéo đối với lại cái ký sinh trùng đó là nó biểu hiện ra. So the last case.